Hello, xin chào tất cả mọi người. Chúc tất cả mọi người có buổi tối thật là vui vẻ, an lành và hạnh phúc nhé. Và mùng 1 sớm mai, mùng 2 đầu tháng thì hiện tại là bên mình đang có cái chương trình ưu đãi khá là khủng dành cho tất cả các khách hàng khi mua từ 2 sản phẩm trở lên của Amnature đấy ạ. Thì mình sẽ tặng ngay cho khách hàng đó một cặp vé xem phim tại rạp CGV trị giá 220.000 ạ. Các bạn lưu ý là mua sản phẩm từ 2 sản phẩm trở lên của Amnature thì sẽ được tặng ngay một cặp vé xem phim đấy ạ. Nhanh tay nhấc điện thoại lên và gọi ngay cái số hotline 039 812 6837 để có thể đặt hàng và nhận ngay ưu đãi này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo ạ.